Ta nhịn người đâu có phải ta ngu, chỉ vì giữ an hòa mà không nói. Buông xả cho qua vì ta cần cởi trói cho chính mình và cho nghĩa tình thâm. Ta nhịn người đâu có phải ta câm, không biết nói hay không biết gì để nói. Người ngạo mạn luôn đúng thì cần chi phải nói, phí cả lời tranh cãi để làm chi. Ta nhịn người vì không muốn thị phi. Đời già tạm, lời nói càng già tạm. Nhẫn nhịn người, ta bình thản chẳng nghĩ suy. Để ngoài tai nhưng mình nghe không thấy, rước làm chi rác rưởi ngoài hiên ấy. Nghe không nghe là quyền của chính ta. Nhịn để thắng những người hay cuồng nộ, nhu thắng cương, đạo lý của muôn đời. Nhẫn nhịn được sẽ vượt qua tất cả. Lúa cúi đầu là lúa chín nặng bông.